Bạn không cần một lý trí hoàn hảo. Bạn chỉ cần một lựa chọn giúp mình ngủ ngon. Hãy gỡ bỏ áp lực phải trở thành một cỗ máy tính toán giỏi giang và không cảm xúc. Các lý thuyết kinh tế luôn dạy cách tối đa hóa lợi nhuận. Nhưng cuộc sống lại dạy ta cách tối đa hóa sự bình yên. Nếu việc gửi tiền tiết kiệm an toàn thay vì mạo hiểm lao vào thị trường giúp tâm trí bạn không lo âu và ngủ ngon mỗi đêm, thì đó chính là chiến lược tuyệt vời nhất. Một kế hoạch đơn giản khiến bạn dễ thở. Sẽ luôn đánh bại những chiến lược hoàn hảo trên giấy, nhưng lại tạo ra gánh nặng tinh thần khổng lồ khiến bạn kiệt sức